Hi, chào mừng các bạn đang quay trở lại với kênh Bắp Ú. Sau một khoảng thời gian đi chu du khắp nơi để tìm ra những món ăn kinh dị nhất, độc nhất và lạ nhất để giới thiệu cho tất cả các bạn, thì hôm nay Bắp cũng đã lập ra được danh sách top 10 món ăn kinh dị nhất thế giới. Mà nó không chỉ kinh dị về mặt hình ảnh đâu, mà nó còn kinh dị cả về mùi hương nữa. Và trong đó có những món ăn sẽ khiến cho thực khách phải ngất xỉu ngay khi lần đầu tiên ngửi thấy chúng. Vậy các bạn có thắc mắc đó là những món ăn nào không? Nếu các bạn muốn biết thì các bạn hãy cùng với Bắp điểm qua danh sách top 10 món ăn thổi kinh dị nhất thế giới nhé. Đầu tiên trong danh sách của chúng ta là món hongeo, cá đuối lên men của Hàn Quốc. Như các bạn cũng biết, các món ăn lên men thường gây mùi khó chịu, đặc biệt là những món ăn lên men từ cá. Trong đó có một món ăn được xem như là đặc sản của Hàn Quốc, đó chính là món hongeo. Món ăn này được đánh giá là một trong những món ăn kinh dị nhất trên thế giới, kể cả đối với những thực khách can đảm nhất. Hongeo được làm từ cá đuối. Loài cá này không có bàng quang hay thận. Chúng xử lý chất thải trong cơ thể bằng cách thẩm thấu qua lớp da và thoát ra ngoài dưới dạng axit uric. Đó là lý do cá đuối cần phải được ăn tươi sống. Tuy nhiên, người Hàn Quốc lại có một cách ăn rất khác. Họ để hàng chục con cá đuối tươi sống xếp chồng lên nhau trong tủ lạnh. Sau khoảng 1 tháng, cá sẽ có hương vị khác biệt, tương tự với mùi của nhà vệ sinh. Khi mùi hôi thối đã đạt tới mức độ kinh khủng nhất, cá mới được đem ra và thái thành từng miếng để ăn sống. Khi cá lên men, axit uric trong da cá chuyển trở thành ammoniac, giống như mùi của nước tiểu. Mùi hôi thối này sẽ còn đeo bám bạn hàng giờ liền sau khi ăn món hongeo, bởi vì nó ám lên quần áo, da và tóc. Tuy nhiên, với những người thích ăn món này, những miếng cá hôi thối với màu sáng và hồng đậm lại là một bữa tiệc thật sự ngon. Nhiều người đã phát cuồng khi ngửi thấy mùi của hongeo. Nguồn gốc của món ăn hongeo không rõ ràng, nhưng các chuyên gia cho rằng món ăn này được nghĩ ra trước khi con người phát minh ra tủ lạnh. Thực phẩm vẫn có thể được lưu trữ lâu hơn mà không bị thối rữa. Một ngư dân thông minh đã khám phá ra rằng cá đuối không dễ bị hỏng như các loài cá khác. Phương thức truyền thống để làm món hongeo là bọc cá vào lớp cỏ khô đặt trong một chiếc nồi đất sét, chất thêm cỏ khô lên bên trên và để cá lên men trong vài ngày. Kính công, món canh thịt thối có dồi của Việt Nam. Người Khmer Mú có món ăn kỳ lạ và đặc biệt nặng mùi, đó chính là để thịt phân hủy cho đến khi bốc mùi và có dồi thì mang đi chế biến thành nhiều món ăn khác nhau. Phổ biến và được yêu thích nhất đó chính là món kính công. Món ăn này được trở thành một đặc sản của Sơn La mà du khách đến đây nên thử một lần. Hiểu theo tiếng Khmer Mú thì công có nghĩa là tổng hợp của hầu hết các loại rau củ, ớt, hành, tỏi, cà rừng, mắc khén nấu chung với thịt thối. Kính có nghĩa là một loại canh thập cẩm. Kính công theo cách hiểu của ngôn ngữ phổ thông là món canh thịt thối. Thịt thối là món ăn truyền thống từ lâu đời của người dân tộc Khmer Mú, cũng là món ăn không thể thiếu của người Khmer Mú trong những dịp cưới sinh, lễ Tết. Đối với họ, miếng thịt có mùi thối luôn là một hương vị rất đặc biệt, càng thối càng ngon và những ai ăn quen sẽ bị nghiện. Để tạo ra mùi thối, họ treo thịt lên gác bếp hàng tuần, rồi ngày nào cũng vẩy nước lên để tạo độ ẩm, thu hút ruồi nhặn bay đến đậu vào làm tổ, mang theo cả vi sinh vật. Họ chỉ treo những phần thịt dễ bị thối nhất như nội tạng, thịt bụng. Thịt không được tẩm ướp muối, gia vị và phải treo trong khoảng ít nhất 10 ngày để xuất hiện mùi thối đặc trưng. Thịt càng thối, càng có nhiều dồi thì món ăn càng ngon. Để nấu được món kính công, người ta phải đổ nước hầm nhừ nát rồi cho các loại rau củ quả, thêm một ít bột gạo cho sống sánh. Có những trường hợp lên rừng gặp một con vật đã chết lâu, người Khmer Mú vẫn lấy thịt về dùng. Đối với người Khmer Mú, trong một buổi tiệc tiếp đãi khách quý mà thiếu món ăn này thì coi như là lỗi của gia chủ. Còn nếu khách vì bất kỳ lý do nào mà từ chối ăn món này là coi như xem thường chủ nhà. 8. Món siokara. Siokara là một món ăn được làm từ những miếng hải sản nhỏ, thường là mực ống cắt nhỏ rồi ngâm với nội tạng của chính nó. Sau đó người ta sẽ cho thêm muối cùng các gia vị vào trộn chung như shikimi, wasabi và một chút bột gạo. Món ăn này sau khi được trộn ướp cùng gia vị sẽ được cất trong một hũ thủy tinh kín, để lên men khoảng 1 tháng là có thể mang ra ăn được. Tuy nhiên, món siokara ngon nhất phải được ủ ít nhất là 6 tháng. Trong suốt quá trình ủ lên men thì siokara sẽ dần dần hòa quyện với các nguyên liệu và thành phẩm là một món ăn có màu nâu sền sệt, vừa nhớt vừa dính. Nhiều người cho rằng
chính vì mùi tanh của mật cộng thêm mùi chua của việc lên men đã khiến cho món ăn này có mùi khó ngửi. Khi lấy shio kara trong hũ ra, người ta sẽ thường bày trong một chiếc bát nhỏ, phục vụ kèm cùng với cơm trắng và rượu sake. Ngoài cái mùi tanh nồng nặc đặc trưng của hương vị, thì shio kara lại thiên về vị mặn và hơi cay một chút. Mặc dù thoáng nhìn qua thì nhiều người sẽ cảm thấy món ăn này chẳng có chút gì hấp dẫn, thế nhưng khi trộn cùng cơm trắng thì shio kara lại lan tỏa một hương vị rất hấp dẫn. 7. Đậu hũ thối. Đậu hũ thối là một loại đậu hũ được ủ lên men có mùi khá lạ, là món ăn vặt phổ biến ở Đông Á và Đông Nam Á, đặc biệt là ở Hồng Kông, Đài Loan, Indonesia và Trung Quốc. Đậu hũ thối thường được bán ở các chợ đêm hoặc quán lề đường, nhưng cũng có lúc nó được bày bán trong các cửa tiệm vào buổi trưa. Đậu hũ thối có một lịch sử phát triển khá kỳ thú. Tương truyền vào thời vua Khang Hy, có một thư sinh nghèo đi thi mấy lần mà vẫn không đỗ đạt, lộ phí đã cạn. Anh không thể về nhà và phải ở lại kinh thành để chờ kỳ thi sau. Để mưu sinh, anh quyết định làm đậu hũ để bán. Tuy nhiên khi vào mùa hạ, đậu hũ bị ế nhiều khiến anh rất lo lắng. Anh chợt nảy ra ý định cắt nhỏ đậu hũ, cho vào một cái chum và ướp muối. Thật bất ngờ, vài ngày sau mở ra, thấy miếng đậu hũ tỏ ra một mùi vị khá khó tả. Sau khi mạnh dạn nếm thử, anh cảm thấy nó thật sự ngon và bắt đầu mang loại đậu hũ đặc biệt này ra bán. Kể từ đó, đậu hũ thối đã được lan truyền rộng rãi. Không biết truyền thuyết trên có bao nhiêu phần đúng, song tới ngày nay, đúng là đậu hũ thối đã trở thành một món ăn gây nghiện cho rất nhiều người. Ngay từ khoảng cách rất xa, người ta đã có thể ngửi thấy mùi của đậu hũ thối. Sở dĩ mang tên như vậy vì đậu hũ thối có mùi như rác đang phân hủy hoặc phân trẻ em. Một số người so sánh đậu hũ thối với phô mát xanh, một số khác lại cho rằng nó có mùi vị của thịt oi. 6. Rockfish, cá hồi thối Na Uy. Vẫn là cá, nhưng có lẽ món ăn này nghe qua có vẻ khá khó nuốt. Đây là món ăn của người Na Uy, thường được làm từ cá hồi tươi hoặc cá hồi đã được muối. Sau đó cho lên men khoảng 2 đến 3 tháng để dịch cá tiết ra. Sau cùng, con cá thối được ăn sống sau khi đã được rửa sạch bằng bia và rượu để giúp tiêu diệt các vi khuẩn gây chết người. Món ăn này có hương vị cay, được ăn kèm với thịt xông khói, nước chấm đặc biệt hay mù tạt. Mỗi năm có khoảng 500 tấn cá Rockfish được tiêu thụ tại Na Uy. 5. Trứng thế kỷ Trung Quốc. Những quả trứng được bảo quản một cách kỳ diệu, khiến chúng có những cái tên như trứng nghìn năm, trứng trăm năm, trứng thiên niên kỷ. Quá trình này diễn ra trong suốt nhiều tháng, nhiều năm. Những quả trứng được ngâm trong dung dịch làm muối sẽ chuyển đổi tùy theo thời gian chúng được ngâm. Thông thường, người ta sẽ muối trứng vịt, trứng gà, trứng cút. Ngoài ngâm trong nước muối, người ta còn cho thêm đất sét hoặc có thể là cho vôi sống, nước gạo. Mặc dù không có nhiều thông tin ghi chép lại, nhưng các nhà nghiên cứu ước tính khoảng thời gian trứng thế kỷ ra đời là khoảng 500 năm trước vào thời Minh. Tương truyền rằng vào khoảng thời gian này có một người nông dân đi ra đồng và tình cờ phát hiện quả trứng. Tình trạng của quả trứng lúc này đang được bảo quản một cách tự nhiên trong một ao bùn. Khi người nông dân đập quả trứng ra thì phát hiện lòng trắng trứng có màu nâu cam, phần lông đỏ thì chuyển thành màu xanh đen lạ mắt. Do đói quá nên người nông dân này đã lấy hết can đảm để nếm thử quả trứng kỳ lạ này. Người nông dân phát hiện nó không chỉ ngon mà còn chẳng độc hại gì đến ông ta, nên người nông dân này đã quyết định làm thử món trứng mới này để bán. Loại trứng này còn có một cái tên khác trong tiếng Thái là trứng nước tiểu ngựa. Điều này bắt nguồn từ quan niệm sai lầm rằng trứng được ngâm trong nước tiểu của ngựa, do trứng có mùi hắc rất khó ngửi giống như nước tiểu của ngựa. 4. Cá mập thối Iceland. Iceland là một quốc đảo nằm ở Bắc Đại Tây Dương với những đặc sản ẩm thực vô cùng độc đáo từ cá. Trong đó, độc và dị nhất đó chính là món Haggard, món cá mập thối được làm từ thịt của cá mập Greenland. Món ăn này được những người Viking tổ tiên nghĩ ra với cách chế biến vô cùng độc đáo. Tuy nhiên, dù được ưa chuộng tại Iceland và là một đặc sản được giới thiệu với các du khách, nhưng có người yêu thích thì cũng có người lại chạy mất dép ngay khi ngửi thấy mùi của Haggard. Chứ đừng nói là ăn thử. Vốn loài cá mập Greenland sinh sống ở vùng biển lạnh lẽo nên cơ thể tự tiết ra một loại chất đặc biệt để giữ ấm, khiến chúng không bị đóng băng. Loại chất này đối với con người thì vô cùng độc hại. Vậy nên nếu muốn chế biến loài cá mập này thì phải tìm cách khử hết độc tố ra ngoài. Những người Viking đã phát hiện ra rằng việc chôn cá mập dưới cát và đá trong vài tuần có thể loại bỏ độc tố và bảo quản thịt cá. Sau 3 đến 6 tháng, khi thịt cá đã trải qua một chu kỳ cấp đông và tan băng, họ sẽ đào lên và treo ngược xác cá trước gió với thời gian ít nhất là 6 tháng. Từ đó, công thức làm cá mập Haggard đã được ra đời và được lưu truyền tới ngày nay. Trong khoảng thời gian phơi
thịt cá sẽ bị rửa ra, lớp axit uric độc hại sẽ dần tan đi. Các nhà sản xuất Hackett cho biết công đoạn phơi sẽ kết thúc khi họ thấy thịt có đủ mùi và lớp vỏ bên ngoài có màu nâu giòn. Cuối cùng chỉ việc cắt bỏ phần lớp thịt nâu, lấy phần thịt trắng bên trong và chúng ta có một món đặc sản. Nhiều du khách đến đây để nếm thử món Hackett và nói rằng nó có hương vị giống như nước tiểu, phô mát thối hoặc thậm chí là xác chết. 3. Kiviat, chim thối Greenland. Kiviat là món ăn có nguồn gốc từ Greenland. Công thức để chế biến món ăn này khá rùng rợn. Một con hải cẩu được lọc hết thịt và xương, chỉ để lại lớp da bên ngoài. Sau đó họ khâu lớp da dưới dạng một chiếc túi và nhồi vào khoảng 300 đến 500 con chim âu vào bên trong. Sau đó chiếc túi này được đem chôn dưới lòng đất từ 3 đến 18 tháng. Chất béo của con hải cẩu sau khi lên men sẽ ngấm vào thịt chim khiến chúng mềm ra. Vì vậy, mọi người có thể thưởng thức những con chim sống gồm cả xương. Khi đào lên thì tất cả hỗn hợp đã hóa lỏng. Khi ăn, người ta đập phần đầu ra như đập quả trứng. Nhiều người thường cắn đứt đầu của chim âu, sau đó hút phần nước bên trong của nó. Món ăn đặc biệt này thường được thấy trong các bữa tiệc cưới, sinh nhật, Giáng sinh hay các dịp đặc biệt của người Greenland. Món Kiviat thường được ăn ngoài trời để tránh mùi hôi của nó có thể ám vào nhà suốt nhiều tuần. Kiviat là món ăn đặc biệt cay và có mùi vị giống như phô mát thối. Phương pháp bảo quản của Kiviat giúp người Greenland có thể tích trữ lương thực đủ cung cấp cho cả mùa đông khắc nghiệt. Tháng 8 năm 2013, nhiều người đã chết khi ăn Kiviat khi chưa được lên men hoàn toàn, do đó gây ngộ độc thịt. 2. Fressit, cá thối lên men Ai Cập. Fressit là một món ăn truyền thống trong ẩm thực của người Ai Cập. Món ăn này được làm từ cá đối được ủ muối lên men. Đây là đặc sản cá lên men gây chết người của Ai Cập nhưng vẫn được ưa thích. Quá trình chế biến Fressit bao gồm chuẩn bị cá sạch rồi phơi khô dưới nắng mặt trời trước khi ủ muối trong suốt 45 ngày. Nếu chế biến không đúng quy trình, món ăn sẽ gây ngộ độc. Người dân miền Tây Ai Cập dùng cá thịt trắng thay thế cho cá đối. Bí quyết để chế biến thành công chính là biết được lượng muối cần thiết để ủ cá. Khi cá còn sống, muối sẽ làm chín cá để ngăn chặn thối rữa. Kết quả sau 45 ngày lấy ra, cá sẽ có màu xám tái và đặc biệt bốc mùi hôi thối kinh khủng. Nếu không chuẩn bị đầy đủ muối hoặc có cá chết trước khi muối thì vi khuẩn gây ngộ độc sẽ phát tán trong môi trường ủ cá. Người ăn Fressit được chế biến không an toàn sẽ bị nôn mửa, buồn nôn, tê liệt hoặc tệ nhất là có thể tử vong. Và cuối cùng trong danh sách của chúng ta là món Suchomin, cá trích thối Thụy Điển. Suchomin là món cá trích lên men chua, một món ăn truyền thống của miền Tây Thụy Điển. Có giả thuyết cho rằng vào thế kỷ 16, khi ngư dân không thể bảo quản cá vì thiếu muối nên họ bán lại số cá đã bị hỏng cho những người dân trên đảo của Phần Lan. Khi không thể tránh được việc cá lên men bốc mùi, người dân địa phương có ý tưởng lấy cá thối làm món ăn và biến nó trở thành một đặc sản nổi tiếng. Cá trích thường được đánh bắt từ tháng 5 tháng 6, sau đó đem đi ngâm vào hùng nước muối khoảng 1 ngày và cắt bỏ phần đầu, rửa sạch. Bước tiếp theo, họ xếp cá vào thùng rồi đem đi phơi nắng và để nguyên như vậy trong suốt 24 giờ tiếp thì quá trình lên men sẽ bắt đầu. Các thùng cá để trống từ 2 đến 4 cm ở miệng thùng nhằm tránh tích tụ khí ga bên trong có thể gây nổ. Sau khi phơi, các thùng cá được đem vào phòng chứa lạnh. Tốc độ lên men sẽ giảm đi. Trong quá trình này, mùi vị ngày càng tăng mạnh và chỉ có những người có khứu giác nhạy mới có thể xác định được thời điểm cá sẵn sàng đóng hộp. Và đặc biệt món cá này còn bị cấm bởi một số hãng hàng không vì nó có mùi quá khó ngửi. Do trong quá trình lên men quá mạnh nên chiếc hộp bị phồng ra. Khi mở những hộp cá bị phồng lên này thì phải mở một cách rất cẩn thận, như mở một chai champagne, không nó sẽ phát nổ như một quả bom thối. Và cảm ơn các bạn đã theo dõi video clip của Bắp. Các bạn nhớ like, share, subscribe cho kênh Bắp nha. Còn bây giờ thì bye bye.